Hey yo, xin chào các thượng đế. Hôm nay xin đây muốn giới thiệu đến các thượng đế điếu cày thủy tinh BTT410 với chất liệu thủy tinh dày 3mm, bền bỉ và an toàn. Kích thước tiện dụng, cao 18cm, đường kính 4x8cm, dễ cầm nắm và mang theo. Với bộ lọc Dust, có bộ lọc nước cho ra những hơi thật mượt mà, thiết kế xoắn ốc nghệ thuật, đường khói xoay tròn tạo hiệu ứng cực đẹp khi sử dụng. Với chén 14mm tiêu chuẩn phù hợp cho nhiều loại phụ kiện thay thế, dễ dàng vệ sinh, tương thích với cồn và nhiều dụng cụ vệ sinh chuyên dụng. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Xin này 420 tiếp hay phụ kiện chất nâng tầm mọi trải nghiệm của bạn.